Alo, alo, xin chào các bạn, mình là Khoa Trần đây, mình đến từ kênh Tự Học Digital Marketing. Thì ở trong video lần này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà chạy quảng cáo Facebook tương tác bài viết như thế nào nhé. Thì đây là hướng dẫn mới nhất của mình về chạy quảng cáo Facebook tương tác bài viết đây cũng là chính là giao diện cho sử dụng cho năm 2024. Thì các bạn cứ làm theo mình là sẽ có thể lên được chiến dịch quảng cáo thành công nhá. Ok, thì để bắt đầu thì các bạn vào cái trình quản lý quảng cáo này nhá, để mình bắt đầu tạo quảng cáo. Nếu bạn nào mà chưa vào được ấy thì ở cái giao diện mà khi các bạn lướt Facebook ấy thì nó nằm ở trong cái mục trình quản lý quảng cáo này, các bạn kích chuột phải vào đó, mở ra một tab mới hoặc là kích thẳng vào đấy thì cũng được luôn. Rồi nó sẽ hiển thị ra cái trình tạo quảng cáo như thế này đó, như của mình này. Mình tắt cái cũ đi nhá. Rồi để bắt đầu thì mình sẽ bấm vào cái nút tạo màu xanh lá cây này này. Đấy, các bạn đợi một chút cho một lúc cho nó loát. Rồi ở đây thì khi mà tạo chiến dịch ấy thì nó sẽ có những cái mục tiêu chiến dịch khác nhau. Thì các bạn ở đây các bạn có thể là để ý này, mức độ nhận biết này, lưu lượng truy cập này, lượt tương tác này, khách hàng tiềm năng này, quảng cáo ứng dụng này và doanh số này. Mức độ nhận biết này thì nó sẽ thường sử dụng cho cái khi mà các bạn chạy độ nhận diện thương hiệu, rồi tiết kiệm đến tiếp cận đến khách hàng tiềm năng. Lưu lượng truy cập là khi các bạn muốn đẩy cái lưu lượng truy cập với những cái đối tượng khách hàng của mình vào một cái website hoặc là một cái fanpage của mình. Rồi tương tác, lượt tương tác hay là chạy quảng cáo cho bài viết. Thì còn những ở cái dưới tiếp theo ấy thì nó là khách hàng tiềm năng này, thì mục này nó chung, thì các bạn có thể là lựa chọn mục tiêu chiến dịch cho khách hàng tiềm năng, hoặc là quảng cáo ứng dụng khi các bạn có một cái app nào đó, các bạn muốn chạy tìm kiếm khách hàng trên Facebook về cái app đó thì các bạn sử dụng chọn mục tiêu chiến dịch này nhá. Doanh số là khi mà các bạn muốn là để khi các bạn chạy lượt chuyển đổi và từ khách hàng đó sẽ gọi điện cho mình hoặc là messenger cho mình hoặc là chat trên Instagram đó. Thì ở trong video lần này mình sẽ hướng dẫn các bạn là chạy tương tác bài viết, thì các bạn ấn vào lượt tương tác đó, rồi bấm tiếp tục đó. Ở đây nó có chiến dịch thiết kế riêng cho bạn, thì các bạn cái phần này thì nó hầu như là tạo sẵn cho mình nhá. Thì nó sẽ rất là đơn giản thôi, nhưng mà nó sẽ không linh hoạt bằng khi mà mình cài thuật thủ công, mình cài đặt chiến dịch cho chính mình. Nó sẽ target đến đúng đối tượng khách hàng tiềm năng của mình hơn, và theo đúng cái tư duy target của chính các bạn đề ra nhé. Thì các bạn lựa chọn là chiến lược tương tác thủ công để giúp mình, rồi bấm tiếp tục. Rồi sau khi vào đây thì các bạn sẽ đặt tên chiến dịch, để các bạn có thể đặt tên bất kỳ, ví dụ như thể là mình đặt theo cái thường thì sẽ đặt theo tên chiến dịch của các bạn, hoặc là đặt tên chiến dịch, hoặc là tên sản phẩm của ngày hôm đó. Thì các bạn làm sao để mà đặt cho mình nó dễ nhớ nhất là được nhé. Cái bước này thì cũng rất là đơn giản thôi. Thì các bạn ở đây mình sẽ đặt tạm tên để mà demo cho các bạn nhé. Ví dụ như thì là mình chạy về chiến dịch nhà ở đi, thì mình sẽ đặt tên là công trình Viettel. Hiện tại là mình đang chạy cho cái bên Viettel. Rồi các bạn có thể là địa điểm gạch ngang địa điểm các bạn có thể chú thích ở đây, ví dụ như thể là chạy ở Vĩnh Phúc chẳng hạn đó, thì các bạn chạy ghi địa điểm ở Vĩnh Phúc đó. Rồi các bạn lưu ý ở cái phần mà ngân chất chiến dịch này nhá. Thì khi các bạn cài đặt thủ công ấy, nó bình thường nó sẽ hiện mở này, thì các bạn lưu ý là mình sẽ không đặt ngân sách ở phần chiến dịch này nhá. Nó sẽ theo mình được biết ấy, và mình đã từng chạy ấy, thì nó sẽ tốn nhiều ngân sách quảng cáo của mình hơn, và nó không tối ưu chi phí, và nó cũng khó test ở các nhóm quảng cáo hơn. Thì các bạn tắt cái phần ngân sách ở chiến dịch này đi đó. Rồi tiếp tục. Vậy là xong mục cài đặt chiến dịch này, bắt đầu vào nhóm quảng cáo nhá, nhóm quảng cáo trong chiến dịch đó. Rồi các bạn vào đây cài đặt nhóm quảng cáo, các bạn có thể đặt tên, ví dụ như các bạn
có thể là muốn chạy nhiều nhóm quảng cáo ấy thì các bạn sẽ đặt là nhóm 1, nhóm 2, nhóm 3, nhóm 4 để các bạn có những cái đối tượng các bạn target khác nhau thì các bạn có thể điền vào đây nhá. Đó, ví dụ như ở đây là mình chọn nhóm đặt tên là nhóm 1 này. Rồi. Đó. Rồi, để chạy bài viết của các bạn thì ở đây các bạn lưu ý ở cái phần lượt chuyển đổi này, vị trí chuyển đổi này nó sẽ có mục ứng dụng nhắn tin, trên quảng cáo của bạn, trang web, ứng dụng và trang Facebook. Đó, thì mình ở trong cái mục tiêu chiến dịch này mình quan tâm đến mục chạy quảng cáo trên cái bài viết đúng nào thì mình chọn mục này nhé, để mở quảng cáo bài viết cho chính mình này. Đó. Ở đây các bạn có thể là lượt xem video nếu mà các bạn hiện chạy bài viết đó là dạng video, hoặc là lượt tương tác bài viết khi mà nó dạng text hình ảnh và nó dạng text thì các bạn sẽ chọn vào đây nhé. Ví dụ ở đây mình chọn loại lượt tương tác theo dạng text và hình ảnh thì mình sẽ chọn loại tương tác này. Đấy. Mục tiêu là hiệu quả là tối đa lượt tương tác với bài viết. Ok, cái đó thì nó chọn mặc định cho mình rồi. Tiếp đến cái phần ngân sách thì các bạn thấy cái phần ngân sách hàng ngày ở đây và ngân sách trọn đời. Thường thì mình sẽ chọn theo ngân sách hàng ngày để mà mình ngày nào mình cũng sẽ vào mình kiểm tra cái nhóm quảng cáo của mình hay kiểm tra cái chiến dịch của mình xem nó có hiệu quả không mà. Nên là mình sẽ lựa chọn cái ngân sách hàng ngày này nhé để mình test nhé. Còn đối với bạn nào mà khi mà các bạn đã thấy chiến dịch của mình ổn rồi và cảm thấy là chắc chắn với lại những cái target, những cái đối tượng khách hàng đấy thì các bạn có thể là lựa chọn là ngân sách trọn đời nhé. Thì các bạn đặt cái phần ngân sách trọn đời này, ngân sách lớn một chút thì mình sẽ không phải mất hàng ngày để mình có thể là vào xem quảng cáo. Thường nếu mà bạn nào thường hay chạy và thường để tối ưu ấy thì các bạn nên lựa chọn cái ngân sách hàng ngày này nhé. Ví dụ đó, ở đây mình đặt là 220.000 đúng không? Mình đặt nhóm quảng cáo này mình có thể là đặt là 200.000 thôi chẳng hạn, mình điều chỉnh nó 200.000 đó. Thì tùy các bạn khi mà muốn đặt những cái đặt cái ngân sách quảng cáo nó càng lớn ấy, thì nó sẽ target được càng tiếp cận được càng nhiều khách hàng hơn, nhưng mà cũng phải đi song song với đó là nó phải là cái target của mình ấy, nó phải đúng đối tượng khách hàng tiềm năng nhé. Thì các bạn sẽ lựa chọn cái ngân sách hàng ngày, các bạn đặt cái ngân sách hàng ngày này sao cho nó phù hợp nhất, chứ tránh lãng phí cái ngân sách quảng cáo của mình. Thường ấy thì mình sẽ chạy bằng cách là mình sẽ đặt một ngân sách nhỏ thôi, ví dụ như 100-200.000 chẳng hạn để mình test chiến dịch. Đó, thì sau đó thì nếu mà thấy chiến dịch này hiệu quả thì mình sẽ tăng ngân sách lên. Đó, thì các bạn ở đây mình có thể đặt 100.000 thôi cũng được, 100.000 ngày được. Nhưng mà mình có thể là lát nữa 100.000 nhưng mà mình có thể nhân ra nhiều nhóm quảng cáo khác nhau để mình chạy hiệu quả hơn nhá. Rồi, ở đây là phần đặt ngày kết thúc. Nếu các bạn muốn đặt ngày kết thúc quảng cáo chạy ấy, thì các bạn sẽ tích vào cái dấu này và chọn ngày kết thúc quảng cáo. Ví dụ như ở đây là mình đang chạy ngày mùng 7 tháng 10 thì mình muốn chạy đến ngày mùng 9 tháng 10 chẳng hạn thì mình sẽ chọn ngày mùng 9 tháng 10 và ở đây là chọn giờ của ngày kết thúc nhá. Thì các bạn có thể lưu ý, các bạn có thể đặt đây, ví dụ mình chọn đến 18 giờ chẳng hạn. Đó. Ok. Tiếp đến phần vị trí quảng cáo. Vị trí quảng cáo thì các bạn sẽ khi mà các bạn nhắm mục tiêu ấy thì các bạn sẽ lựa chọn cái vị trí quảng cáo của mình để mà khi mà các bạn lên chiến dịch nhá. Ví dụ mình ở đây mình chạy đang chiến dịch Vĩnh Phúc đó thì mình sẽ chạy là Vĩnh Phúc này. Đó, mình sẽ chọn là Vĩnh Phúc. Mình không chọn là Vĩnh Phúc Bang nhé. Các bạn lưu ý là khi các bạn chọn Vĩnh Phúc ấy thì các bạn sẽ chọn thường ở cái địa chỉ cụ thể nào đó thì nó sẽ hay hơn, nó sẽ ra cái bán kính của mình nhé. Ví dụ như ở đây là mình chọn là quảng trường Vĩnh Yên đi. Quảng trường Vĩnh Yên thuộc tỉnh Vĩnh Phúc nha các bạn nhé. Quảng trường Vĩnh Yên mình phải chọn này thì nó sẽ ra đó, nó ra cái bán kính của cái địa điểm mình chọn. Ở đây mình có thể đặt cao lên chẳng hạn 15 km. Đó, cho nó rộng ra chút nhé. Bán kính này thì các bạn cứ muốn chạy ở đâu thì nó sẽ target và chạy quảng cáo ở đấy, thì các bạn sẽ đặt theo cái bán kính để các bạn cài đặt cho cái chiến dịch của mình nhé. Đó, cài đặt. Đó, rồi tiếp đến phần hiển thị thêm tùy chọn này. Đó,
độ tuổi tối thiểu, chạy. Đây là cái này bây giờ lại độ tuổi tối thiểu từ bây giờ nó đặt theo thế này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thế này luôn. Độ tuổi tối thiểu, ví dụ độ tuổi thấp nhất mà đã tiếp cận đến quảng cáo ấy thì các bạn ở đây chọn là độ tuổi tầm độ 25 đi chẳng hạn. Đó, thì vị trí đối tượng quảng cáo từ 25 trở lên thì nó sẽ chạy quảng cáo target đúng đến cái đối tượng mà từ 25 này trở lên, là sẽ cái quảng cáo của mình sẽ được phân phối nhé. Đó, các bạn lưu ý cái phần đấy. Rồi đến phần mà loại trừ các đối tượng tùy chỉnh thì các bạn mình ấy thì mình có chạy theo cái chiến dịch của mình, thì các bạn sẽ lựa chọn ví dụ như để những người sử dụng điện thoại, một tháng trước, người sử dụng điện thoại thông minh, không thấy luôn để mình xem nào. Rõ ràng đúng rồi mà, thu hút tương ở Messenger rất chính xác rồi mà. Vị trí quảng cáo 10 km đúng. Cái này hiện tại nó đang chuyển đổi sang giao diện mới nên là sẽ có một chút thay đổi đấy. Các bạn khi mà chuyển đổi về những cái mở quảng cũ ấy thì các bạn lúc nãy bấm vào cái nhắm mục tiêu đấy nhá. Thì ở đây các bạn lựa chọn độ tuổi này, lựa chọn độ tuổi của mình. Độ tuổi là ví dụ như khách hàng của mình thì thường sẽ là nằm ở độ tuổi 30 đi, 30 tuổi cho đến 50 tuổi. Đó, thì trong mỗi chiến dịch, trong mỗi nhóm quảng cáo ấy thì các bạn có thể lựa chọn cái độ tuổi của mình để mà sao cho nó phù hợp và đúng đối tượng nhất nhá. Thì các bạn lựa chọn độ tuổi và target độ tuổi càng chính xác ấy thì mình sẽ tiếp cận được đúng đối tượng khách hàng tiềm năng hơn rất là nhiều, và cái hiệu quả của mình cũng sẽ tốt lên rất là nhiều. Đó. Và phần ở giới tính, giới tính này thì các bạn một là chọn nam hoặc là chọn nữ hoặc là chọn tất cả luôn. Đó. Rồi đến một phần nhắm mục tiêu chi tiết, thì đối với những ngành hàng khác nhau ấy thì nó sẽ có nhắm mục tiêu target khác nhau, thì các bạn sẽ đặt cái nhắm mục tiêu chi tiết ở đây. Thì các bạn sẽ cần phải vẽ được cái chân dung khách hàng. Đó, thì các bạn sẽ target được đúng đối tượng khách hàng tiềm năng hơn. Ví dụ như ở đây thì mình đã có những cái đối tượng target của mình rồi. Ví dụ mình chọn là home design. Đấy, home design mình sẽ lựa chọn này, hoặc là những người chuyển nhà gần đây, đúng không? Những người chuyển nhà gần đây. Đó, thì mình sẽ target đến những cái đối tượng khách hàng này để mà sát với lại cái đối tượng mình muốn phân phối quảng cáo hơn. Vị trí quảng cáo này thì các bạn có thể là để vị trí quảng cáo khuyên dùng nhé. Vị trí quảng cáo khuyên dùng ấy thì nó sẽ phân phối đến tất cả các nền tảng, ví dụ như của Facebook như là Messenger này. Các bạn lưu ý, các bạn thấy ở đây để Facebook này, Facebook feed, bảng feed này, Instagram này, Audio Network là những cái mà đối tác của Facebook nhé, thì nó cũng sẽ phân phối quảng cáo đến. Thì các bạn có thể lựa chọn ở đây, hoặc là khi mà các bạn lựa chọn vị trí quảng cáo thủ công ấy thì nó sẽ ra cái thiết lập này, thì các bạn có thể là bỏ nó đi, hoặc là nếu mà các bạn thấy chiến dịch mình cần phân phối lên tất cả các nền tảng khác nhau ấy, và để cho nó hiệu quả nó tốt hơn ấy, thì các bạn lựa chọn ở vị trí quảng cáo khuyên dùng này. Như mình ấy thì mình thường lựa chọn ở vị trí quảng cáo thủ công này, mình sẽ chỉ lựa chọn trên Facebook thôi, để mà cái quảng cáo của mình chỉ hiển thị trên Facebook thôi, thì nó sẽ đỡ được cái ngân sách của mình, do ngân sách của mình cũng thấp mà chứ cũng không cao, đúng không nào? Nếu mà các bạn nào ngân sách cao ấy thì có thể là sẽ lựa chọn trên các nền tảng khác nhau. Đấy, thì các bạn cố gắng là mình sẽ cần hiểu được cái khách hàng, đối tượng khách hàng của mình nằm trên những kênh nào, thì để mình lựa chọn cho phù hợp nhé. Ok, ở bên này lúc nãy các bạn có thấy cái lỗi đúng nhỉ?
đây lỗi là đối tượng quá hẹp này, hãy mở rộng đối tượng để phân phối quảng cáo này. Thì các bạn lưu ý cái lỗi này nhé. Lỗi này thì các bạn không nên để lỗi này. Thì đây là do cái đối tượng của mình, do là mình mình để độ tuổi ấy, nó quá nhỏ, nó target nó hơi sát ấy, thì cái dẫn đến là tường tiếp cận nó cũng sẽ ít hơn. Với lại mình sẽ mình để cái phần mà nhắm mục tiêu chi tiết này nó cứng như thế này là nó sẽ chỉ tiếp cận đến đối tượng khách hàng này thôi, nên nó sẽ xuất hiện ra lỗi này. Hoặc là nó cũng có thể là do các nền tảng mà mình lựa chọn là mình hẹp quá, thì nó sẽ đồng thời quảng cáo nó sẽ tức là nó sẽ không phân phối được đồng đều ấy. Thì các bạn có thể là lựa chọn ở cả một cái nền tảng Instagram này nữa, không sao cả. Facebook với Instagram thì nó cũng mợt với nhau, và nó cũng hay hiện diện khách hàng của mình trên đấy, và đặc biệt là người nước ngoài nhé, họ sử dụng Instagram rất là nhiều ấy. Nền tảng chia sẻ hình ảnh này rất là nhiều, nên các bạn có thể là lựa chọn Instagram ở đây đó. Các bạn lưu ý một chút này là khi các bạn lúc mà đang cài đặt này, mình chưa cài đặt xong nhưng mà nó sẽ hiển thị ở cái này, do mình đang tạm dừng để mà hướng dẫn các bạn, nên là nó sẽ xuất hiện cái lỗi này. Thì các bạn chỉ cần điều chỉnh ở đây cho nó giờ này, ngày đặt bắt đầu này, trong quá khứ này, tức là từ lúc nãy mình cài đặt cơ, thì các bạn có thể là đặt ở đây cho nó cao lên một chút, ví dụ 40 thì nó sẽ hết lỗi nhá. Đấy, ok, mình hướng dẫn cả các bạn tất cả những cái mà chi tiết nhất và những cái điều nhỏ nhặt nhất để các bạn có thể là mình có thể tự cài đặt chiến dịch cho mình và xử lý lỗi trong quá trình mình cài đặt luôn. Ok, thì vậy là mình đã xong cái bước mà cài đặt cho nhóm quảng cáo rồi. Tiếp đến mình cài đặt cho quảng cáo nhé. Quảng cáo này mình cũng đặt tên là quảng cáo 1 đi chẳng hạn, quảng cáo 1 đó. Rồi các bạn chọn trang Facebook của mình. Chọn trang Facebook của mình, ví dụ mình chọn trang xây nhà này chẳng hạn. Rồi mình lựa chọn bài viết, sử dụng bài viết có sẵn này, quảng cáo đa bên các bạn cũng để đấy nhé, để mà cho nó quảng cáo được nhiều nơi hơn, và đối tượng tiếp cận nó cũng rộng rãi hơn, đúng với đối tượng khách hàng mình hơn. Cái này thì các bạn nên để nhé. Rồi mình chọn bài viết cho cái nội dung quảng cáo này, thì các bạn có thể lựa chọn một bài viết nào đó mà các bạn đã thiết lập xong hết phần hình ảnh hoặc là nội dung hay tất cả các thứ, thì các bạn sẽ lựa chọn cái bài viết đó để mình chạy, để mình cài đặt cho chính chiến dịch của mình nhé. Đó, vậy là mình đã lựa chọn xong. Ở đây nó có cái phần cảnh báo này là không quảng cáo được trên Instagram, do là khả năng là cái khung hình này nó hơi rộng và nó có thể là hơi ngang hoặc là hơi chiều dọc so với lại khung hình của Instagram, nhưng mà cái đó thì cũng không ảnh hưởng nhiều nhá. Vậy vì các bạn đang nhắm đối tượng mình quảng cáo trên Facebook là chính, nên là cái phần đó này, nó không ảnh hưởng là mấy. Ok, như vậy là các bạn đã cài đặt xong chiến dịch. Các bạn lưu ý thêm cho mình cái phần mà nhóm quảng cáo này thì khi các bạn mà muốn chạy quảng cáo ở các cái test các đối tượng, ví dụ như nhắm mục tiêu chi tiết hay là độ tuổi hay là vị trí, thì các bạn có thể tạo thêm một nhóm quảng cáo nữa để các bạn có thể chạy được bài viết để có thể target đến những cái đối tượng khác nhau và mình chạy trong cùng một chiến dịch nhé. Thì nó cũng rất là đơn giản thôi. Thì các bạn chỉ cần bấm vào tạo bản sao này. Đấy, rồi bấm sao chép. Đó, đợi một lúc thì nó sẽ ra cái nhóm quảng cáo này, về cái quảng cáo để mà các bạn có thể là chọn nhắm mục tiêu chi tiết cho những cái đối tượng khác nhau, độ tuổi khác nhau, hoặc vị trí khác nhau, cũng như là bài viết khác nhau luôn trên cùng một chiến dịch. Đó, thì nó rất là đơn giản thôi. Thì các bạn cũng cài đặt như lúc nãy mình vừa hướng dẫn thôi, rất là đơn giản luôn nào. Đây, trong đây đấy. Rồi các vị trí quảng cáo đó. Thì như vậy là các bạn đã cài đặt xong một chiến dịch quảng cáo tương tác bài viết trên Facebook rồi đấy. Thì cái này mình thì đối với những cái bài viết hay những cái trang khác thì nó cũng tương tự, hay là chạy quảng cáo video thì cũng tương tác cho video thì nó cũng tương tự thôi. Ok, thì nếu các bạn trong quá trình làm các bạn thực hành nhé, nếu mà có bất kỳ khó khăn gì ấy, các bạn hãy comment ở dưới, mình sẽ giải đáp tất cả.
và giúp đỡ các bạn. Nếu các bạn thấy hay, hãy bấm like và subscribe để ủng hộ mình nhé, để mình sẽ ra những cái video tiếp theo để mà hướng dẫn các bạn là chạy quảng cáo Facebook ở những cài đặt chiến dịch, những cái chiến dịch khác nhau, hay là những cái mà mình target đối tượng khách hàng như thế nào sao cho nó hiệu quả nhất, cũng như thể là mình lên bài viết như thế nào để mà cho nó thu hút khách hàng nhất. Thì các bạn hãy bấm like và subscribe để ủng hộ mình, để mình ra những cái video tiếp theo nhé. Chứ ra video mà không được nhiều người xem, không được nhiều ủng hộ thì mình cũng mất đi động lực, đúng không nào? Ok, xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo. Xin chào các bạn.